Xin chào các bạn nha. Mình có một cái ấm siêu tốc mà khách gửi cho mình các bạn. Khách sửa không được bó tay rồi. Đó thì khách đã mua một cái đế nha các bạn. Mua cái đế rồi nhưng mà cái chân á, nó không có phù hợp để gửi cho mình để mình sửa thì đây các bạn thấy là những cái mẫu cũ này nha các bạn. Tìm được cái chân đế phù hợp với nó rất là khó luôn. Nó không có gắn vừa các bạn. Tại vì cái nhiều loại lắm nha các bạn. Trên thị trường mà các bạn tìm được cái chân đế nó không phù hợp á, các bạn rất là khó sửa nha các bạn. Đó, như cái này nó cũng có 3 cái lỗ để bắt ốc ha, nhưng mà để gắn cho phù hợp á thì cũng khá là hiếm nha các bạn. Như cái chân đế này nha các bạn, thì nó lại không hư cái phần này nó là cái cũ, nó không hư cái phần này nhưng mà nó lại hư cái phần này ha các bạn. Đó, nó cùng một loại nhưng mà nó hư cái phần này, cháy hết rồi các bạn này. Đó thì hôm nay mình chia sẻ với bạn, nếu trong trường hợp mà mình tìm không được cái chân đế này ha, thì các bạn bỏ luôn cái phần này nha các bạn. Mình bỏ luôn, mình không xài, mình đấu trực tiếp luôn nha các bạn. Cái công tắc trên này sẽ đảm nhiệm cái phần là ngắt điện ha, khi sôi nó sẽ ngắt điện ở cái phần này nha các bạn. Đây là hai cái dây nguồn 220 này đi qua công tắc nha các bạn. Đi qua công tắc thì như vậy mình sẽ kiểm tra cái công tắc còn sống không nha các bạn. Các bạn để ý cái công tắc ha, coi nó còn sống không. Mình thấy công tắc này nó cũng bị chập chờn, mình sẽ tháo hẳn ra mình kiểm tra luôn nha, đo cho nó chuẩn nha các bạn. Đó, mình sẽ giật ra luôn rồi mình kiểm tra hai cái tiếp điểm này nha các bạn. Rồi không thông, công tắc hư luôn, chạm với nhau và lúc đó là mạch nó thông ha, sẽ dẫn điện và bếp sẽ được nấu. Đó thì sau thời gian dài sử dụng rồi nước độ ẩm nó vào các bạn, nó sẽ là làm cho ra tem và hư hỏng những cái lá đồng này, nó bị dơ nha các bạn. Đó, và khi đó nó sẽ không còn hoạt động tốt nữa nha các bạn. Một cái công tắc mới nha các bạn, màu đỏ, loại này thì nó tốt nha các bạn, tốt hơn loại màu đen, nó mắc hơn 2.000, thì mình mua là giá là 8.000 nha các bạn. Mình sẽ để trong cái phần mô tả những cái công tắc như này, các bạn có thể tìm mua ha, để thay thế cho cái đồ nó hư. Đây là cái màu đen này các bạn, cái tiếp điểm nó không được tốt á, nó dễ bị chập cháy ha. Đó, mình sẽ thay cho nó bằng cái cắm như vậy nha các bạn. Đó. Rất đơn giản luôn. Ở phần này mình sẽ làm cho nó chắc chắn hơn. Đó. Đó, như thế này nha các bạn. Này ha. Đây một bên nữa nè. Đây là một dây nữa ha. Dây này sẽ đi vào cái vỉ nha các bạn. Đó, để như này. Đây là dây nguồn vào nè. Dây nguồn 220 vào, AC vào ha, AC vào đường này là xong nha các bạn. Một dây AC vào đi qua công tắc ha. Và sau đó đi vào cái vỉ nóng ha. Còn một dây sẽ đi trực tiếp vào vỉ nóng luôn. Đó. Thì dây đèn báo cũng sẽ đi giống như vậy luôn, đấu song song với lại cái vỉ như thế này. Thì khi mình bật công tắc thì đèn cũng sáng luôn nha các bạn. Đó, nguyên tắc đơn giản như vậy. Mình sẽ thay cái đoạn dây đấu đoạn dây này trực tiếp luôn nha các bạn. Như vậy mình sẽ bỏ luôn cái này ha. Mình sẽ bỏ luôn phần này nha các bạn. Đó. Như vậy cái đám này mình sẽ cho kết nối xuống dưới ha. Rồi phần này mình sẽ cho xuống dưới luôn nha các bạn. Đèn mình sẽ cho lên luôn và mình đóng cái phần nắp này lại ha nha các bạn. Đó. Đèn nó vẫn còn bình thường.
Đó, thì mình sẽ lắp trở lại thôi. Đó, các bạn kiểm tra lại dây coi nó có bị cấn gì không nha. Thấy ok rồi thì rồi cái đoạn dây này ha, đoạn dây này thì mình sẽ cho ra phía ngoài này nha các bạn, để mình đấu phía ngoài này ha. Đó, đó như thế này nha các bạn. Đó, như vậy thì mình sẽ tận dụng luôn cái đế này nha các bạn. Mình tận dụng luôn cái đế phía dưới này ha. Mọi thứ là chỉ đấu trực tiếp hai cái dây này vô là xong nha các bạn. Rồi lát nữa có con ốc vít hai bên này là nó chắc lại ha. Đó, mình sẽ đấu với bất kỳ dây nào cũng được ha. Đó, phần này các bạn cũng cắt đi luôn ha. Đó, các bạn đấu như thế này. Rồi mình sẽ cuốn xíu băng keo ha, rồi mình kéo dây nhiệt lên là bảo vệ cái dây điện của mình nha các bạn. Đó, như thế này cũng là được rồi nha các bạn. Làm cách này các bạn thì các bạn nên mua một vài cái công tắc các bạn để dành ha, vì nó sử dụng có một công tắc á, thì nó sẽ bị nhanh hỏng hơn là xài hai công tắc nha các bạn. Vậy xong ha, và mình sẽ bắn thêm han vít cho nó giữ cái phần này luôn nha các bạn, để khi mình mà sắt đi lấy nước á thì mình sẽ dính theo phần này luôn ha. Rồi mình sẽ dùng vít ha, mình bắn cố định luôn cái phần này nha các bạn. Sau đó mình bắn để nó khỏi dính dây điện cũng được nha các bạn. Rồi quá ok rồi. Rồi mình bắn thêm hai con ốc này nữa xong nha các bạn. Đó, cái hơi nóng các bạn nó đưa vào cái lỗ này ha, làm cho đau tắt mở công tắc này nha các bạn. Rồi xong rồi nha các bạn. Đây mình đã cắm điện rồi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ bấm thử ha, coi nó có như hiệu quả không nha. Đó, đèn nguồn đã báo nha các bạn. Đèn nguồn đã báo sáng này ha. Đây, mình chờ vài phút nó sôi nha các bạn. Có điều là khi mà các bạn di chuyển thì phải mang theo cả cái phần này luôn nha các bạn. Đó, nước đã bắt đầu sôi này. Mình kiểm tra coi nó có bật. Đó, nó đã tự mở lên rồi nha các bạn, tự ngắt công tắc này ha. Đó, đèn đã tắt rồi. Như vậy là khá hiệu quả nha các bạn. Mình chúc các bạn thành công. Nếu có điều gì thắc mắc các bạn để lại phần bình luận giúp mình nhé. Xin chào tạm biệt các bạn.